Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một cái bông hoa như thế này nhá. Nguyên liệu ở đây thì mình sử dụng đó là sợi cotton mill Bedgool. Hai cái sợi này cỡ sợi nó xem và chất lượng cũng giống nhau ấy ạ. Kim móc là kim 2.5 nhá. Mình dùng đến kéo, kim khâu len và bông nữa. Hàng đầu tiên các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật bằng cách quấn vòng quanh ngón tay như thế này. Sau đó mình sẽ lấy mũi lên, tạo một mũi bính. Các bạn sẽ móc 5 mũi đơn vào cái vòng tròn ma thuật này nhé. 1 2 3 4 5. Sau đó thì sẽ kéo chặt cái dây này để nó thít lại. Và mình móc một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên. Để khép lại cái hàng một ấy. Hàng thứ hai các bạn sẽ đi lên một mũi bính tương ứng với 5 mũi đơn này. Các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào một mũi đơn. Thì đây là chân mũi đơn đầu tiên này. Nó sẽ hơi khó nhìn, các bạn có thể nhìn cái chân móc phía bên trên này. 2 mũi vào một mũi nhá. Thì tại vẫn chân đó mình sẽ móc thêm một mũi nữa. Tương tự 2 3 4 5. Và mình sẽ có 10 mũi đơn. Và sau đó thì cũng sẽ một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng 2. Hàng thứ ba các bạn sẽ tăng lên thành 15 mũi đơn ạ. Thì các bạn sẽ móc một mũi bính này. Mũi đơn đầu tiên các bạn móc một đơn. Mũi đơn tiếp theo các bạn sẽ móc 2 mũi. Vẫn tại chân đó nhé. Sau đó mình sẽ lặp lại như vậy. Một mũi đơn vào một mũi đơn. Sau đó 2 mũi vào một chân. Các bạn lặp lại thêm 3 lần nữa và nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng thứ ba. Sợi màu vàng mình sẽ dừng ở sau 3 hàng nhé. Các bạn sẽ đưa cái chỉ mà sau khi mà mình móc mũi trượt này, mình sẽ đưa ra phía sau. Sau đó thì các bạn sẽ móc 5 cái cánh hoa như thế này ạ. Mình sẽ lấy mũi ở chỗ trước cái mũi trượt như này cho các bạn dễ nhìn nhá. Cái vị trí mũi trượt này mình không tính mũi đâu. Cái chỗ này ạ. Các bạn sẽ lấy mũi bính vào. Mình chỉ cần lấy mũi đơn giản như này thôi. Sau đó móc 5 mũi bính. Sau đó thì các bạn sẽ móc ra đằng phía sau, cái mặt phía dây phía sau của chuỗi bính này nhé. Bắt đầu từ mũi đầu tiên luôn. Mình sẽ tạo 5 mũi móc trên kim nữa, tức là tổng là 6 ấy, đây là một này, 2 3 4 5. Thì trên kim của mình sẽ có tất cả là 6 mũi như thế này. Các bạn sẽ trượt vào cái chân mà các bạn lấy mũi. Rồi mình sẽ cứ trượt qua 2 dây một này, 2 này, 3 này, 4 này, 5, 6 ạ. Hàng thứ hai mình sẽ thêm một mũi bính như thế này.
Sau đó cũng bắt đầu từ chân mũi đó các bạn sẽ lấy 1 dây này nhá, 2 3 4 5 6. Trên kim mình sẽ tăng là còn thành 7 ạ. Vẫn tại cái chân mũi đơn này các bạn sẽ trượt nhá. Rồi cứ đi qua 2 dây 1 1 2 3 4 5 6 và 7. Cánh hoa của mình thì có 6 cái đường như thế này. Ở đây mình có 2 đường rồi, cái đường vắt chéo này. Thì cứ 2 đường các bạn sẽ móc vào một mũi đơn, 3 mũi đơn cho một cánh hoa. Thì đến đây mình không tăng mũi nữa, các bạn sẽ lấy mũi từ cái mũi đầu tiên này luôn. 1 2 3 4 5 6. Mũi bên này mình đủ hai đường rồi nhá, thì sang mũi tiếp theo trượt. Rồi cứ qua 2 mũi 1. Bảy lần. Hàng thứ 3. Hàng thứ 4 mình làm tương tự cũng tại cái mũi đầu tiên này. Bắt đầu từ mũi này. 1 2 3 4 5 6. 7 dây trên kim, 1 trượt và vẫn tại cái chân mũi đơn cũ. Rồi qua 2 dây 1 7 lần. Được 4 hàng ạ. Lần thứ 5, hàng thứ 5 mình cũng tại cái chân đầu tiên, các bạn bắt đầu từ đó. Một 2 3 4 5 6. Đây là cái chân trượt nhá. Đây là cái chân trượt này. Thì các bạn sẽ bỏ qua, không tính chân trượt ở đâu, mình sang cái mũi đơn đầu tiên bên này. Rồi các bạn trượt qua 2 dây 1 7 lần. Là được 5 đường ạ. Thứ 6. Mình sẽ lấy mũi đầu tiên, sẽ trượt vào cái mũi đầu tiên này. Sau đó lấy 5 mũi, 1 2 3 4 5. Một trượt vào mũi đơn này. 2 3 4 5 6 lần. Rồi các bạn sẽ trượt về phía này. Một 2 3 4 5. Một trượt vào mũi đơn tiếp theo. Như vậy là mình xong một cánh hoa. Tiếp đến thì mình cũng sẽ lại móc 5 mũi bính. Sau đó thì các bạn sẽ lặp lại tương tự như cái khi bắt đầu từ đây. Và cứ như thế nhá, với 4 cánh hoa còn lại để được một cái bông hoa 5 cánh như thế này. Và mình cần 2 bông hoa.
Với bông hoa thứ hai thì sau khi móc xong các bạn sẽ để chỉ thừa dài một chút nhé, để mình sử dụng để khâu ạ. Cái phần chỉ thừa này mình không cần phải giấu quá kỹ. Ở đây thì mình có buộc vào với nhau để cho nó chắc hơn một chút thôi. Còn nó sẽ vào bên trong bông hoa nên là nó sẽ không ảnh hưởng gì ạ. Thì các bạn sẽ thấy ở trên cái này chúng ta sẽ có mỗi một cái mũi, một cái đường chân móc, một cái đường chữ V như thế này. Thì các bạn sẽ cứ luồn tương ứng. Bên này như thế nào thì các bạn sang bên này các bạn cũng sẽ luồn tương ứng một cái chân tương ứng như thế. Sau đó thì lại quay về bên này, sang mũi tương ứng ở phía bên này. Cứ như vậy các bạn sẽ cứ nối hết một cánh hoa, sau đó thì lại sang cánh hoa tiếp. Thì các bạn sẽ cứ nối nhá, cho đến khi mà mình còn một phần như thế này. Ví dụ còn cái phần cánh hoa cuối thì các bạn sẽ nhồi bông, hoặc là khi mà mình khâu đến cánh nào thì mình nhồi luôn cánh đó cho chắc cũng được ạ. Sau khi khâu xong thì các bạn sẽ thắt nút và các bạn đâm xuyên qua bông hoa để mình giấu cái đầu chỉ thừa ở trong bông hoa ấy ạ. Và đây là khi mà mình đã hoàn thiện ạ. Mình có thể sử dụng để làm móc treo khóa hoặc là treo túi ba lô, rất là xinh ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.